Kính chào quý vị. Chào mừng quý vị đến với trang của Du học Hoàng Kim Phát. Ở đây chúng tôi chia sẻ các kinh nghiệm tích lũy được về du học, du lịch và định cư nước ngoài. Quý vị có thể ghé thăm trang web của Du học Hoàng Kim Phát ở địa chỉ hkpsedu.com để xem các bài viết cụ thể, hoặc liên hệ với chúng tôi qua số điện thoại +84 906 270608 để được cố vấn về hồ sơ thị thực của mình. Kinh nghiệm trả lời nhập cảnh sân bay Úc. Trong chủ đề này, tôi xin chia sẻ về kinh nghiệm nhập cảnh sân bay Úc. Đây là những câu hỏi mà quý vị có thể bị viên chức hải quan tại sân bay Úc hỏi trong quá trình làm thủ tục nhập cảnh vào đất nước này. Việc chuẩn bị trước thông tin trả lời có thể giúp cho quý vị thuận lợi hơn trong việc nhập cảnh Úc của mình. Video sẽ có các câu hỏi của viên chức di trú Úc, Immigration Officer. Kính thưa quý vị, một số du khách hoặc du học sinh nhập cảnh vào Úc không bị hỏi các câu hỏi từ viên chức di trú Úc. Nhưng phần nhiều hành khách sẽ gặp tình huống phải trả lời ngay quầy làm thủ tục nhập cảnh. Và sau đây là những câu hỏi và cách trả lời phù hợp. Phần 1. Thủ tục nhập cảnh và câu hỏi. Khi máy bay đáp xuống sân bay Úc, quý vị sẽ đi đến xếp hàng ở quầy thủ tục di trú để làm thủ tục nhập cảnh. Có thể quý vị phải xếp hàng khá dài nếu đang bay đến các thành phố lớn như Sydney hay Melbourne. Trong lúc xếp hàng, quý vị hãy cầm trên tay các hồ sơ nhập cảnh Úc bao gồm hộ chiếu, passport, thị thực Úc, visa, thẻ hành khách đã điền đầy đủ thông tin Incoming Passenger Card. Thường thẻ này sẽ được phát trên máy bay hoặc quý vị phải khai trên máy tại sân bay nơi đến và in ra. Nếu là du học sinh Úc thì cần chuẩn bị thư mời nhập học từ trường, thư chấp nhận điện tử ECOE. Nếu quý vị đi công tác hoặc đi du lịch Úc thì cầm sẵn thư mời với lý do đến Úc nếu có, hoặc lịch trình tour du lịch nếu là quý vị đi du lịch Úc. Khi đến lượt, viên chức hải quan sẽ gọi bạn như sau: Next, please. Câu này có nghĩa là mời người tiếp theo. Can I see your passport? Câu này có nghĩa là cho tôi xem hộ chiếu. Câu này thì chắc chắn là toàn bộ hành khách đến Úc đều sẽ gặp. Trong tình huống này thì chủ yếu là họ muốn xem giấy tờ tùy thân của bạn và cũng muốn quý vị nộp thẻ hành khách Incoming Passenger Card cho họ. Quý vị lưu ý là điền thông tin cẩn thận và trung thực trong tờ phiếu này để tránh rắc rối tại sân bay. Nếu may mắn, sau câu này, quý vị sẽ được phép thông qua và bước vào Úc. Nếu không, thì chúng ta tiếp tục chuẩn bị các câu hỏi tiếp theo. Ở đây tôi cũng muốn làm rõ một điều là khi viên chức di trú đặt các câu hỏi về nhập cư cho hành khách đến Úc, mục đích của họ là muốn xác nhận về mục đích chuyến đi của quý vị có chính đáng không. Do vậy mà sẽ có những câu hỏi về cá nhân mà họ có khả năng cao sẽ đặt ra cho quý vị. Câu hỏi số 2. Câu hỏi What is your date of birth? Câu này có nghĩa là ngày sinh của bạn là khi nào? Câu trả lời có thể là My date of birth is January 1st, 2020. Câu này có nghĩa là ngày sinh của tôi là ngày 1 tháng 1 năm 2000. Quý vị lưu ý là phải trả lời ngày sinh của mình đúng như ghi trên passport. Câu số 3. Câu hỏi Where are you from? Hoặc là Which countries are you coming from? Câu này có nghĩa là bạn đến từ nước nào? Nếu quý vị bay thẳng từ Việt Nam đến Úc, không dừng ở bất kỳ quốc gia nào, thì câu trả lời có thể là I'm from Vietnam. Câu này có nghĩa là tôi đến từ Việt Nam. Câu này thì quá dễ đúng không? Tuy nhiên ở đây tôi có một lưu ý nhỏ là nếu quý vị không phải bay chuyến thẳng mà có quá cảnh ở một nước khác. Tôi ví dụ là chuyến bay từ Sài Gòn, Việt Nam đến Singapore rồi đến Sydney, Úc, thì câu trả lời nên là I'm from Vietnam and I'm transiting in Singapore. Hoặc I'm from Vietnam and I'm stopped over in Singapore. Câu này có nghĩa là tôi đến từ Việt Nam và tôi dừng ở Singapore. Câu số 4. Câu hỏi
Can you tell me where you will stay? Câu này có nghĩa là bạn cho biết địa chỉ Úc của bạn. Câu trả lời là I will stay at và nêu địa chỉ ra. Câu này có nghĩa là tôi sẽ ở tại địa chỉ. Có nhiều hành khách trong lúc điền thẻ máy bay hay để trống ở phần địa chỉ tại Úc. Nhưng mà tôi khuyên bạn là không nên để trống phần này vì chắc chắn là bạn sẽ bị đặt câu hỏi nếu phần này không được điền thông tin. Do vậy, trước khi lên máy bay thì bạn nên có trong tay địa chỉ mà bạn sẽ cư ngụ tại Úc. Nếu là sinh viên thì có thể là địa chỉ ký túc xá hoặc nhà bản xứ. Nếu là khách du lịch thì địa chỉ là khách sạn hoặc địa chỉ nhà bạn bè người thân. Còn nếu đi công tác thì địa chỉ là khách sạn hoặc địa chỉ nơi quý vị sẽ đến công tác. Trường hợp địa chỉ khó đọc, quý vị có thể viết sẵn vào một mẫu giấy và đưa trực tiếp cho viên chức hải quan xem. Câu số 5, câu hỏi What is the purpose of your visit? Câu này có nghĩa là mục đích chuyến đi của bạn là gì? Câu trả lời nếu bạn đi du học thì I'm going to study bachelor program at Universities of Sydney. My program will be in 3 years. Câu này có nghĩa là tôi đến Úc du học hệ đại học tại Đại học Sydney. Chương trình học của tôi kéo dài 3 năm. Và đây là câu trả lời nếu quý vị đi du lịch hoặc thăm thân nhân. I'm coming to Australia for traveling and visiting my sister. My trips will be in 2 weeks. Câu này có nghĩa là tôi đến Úc để du lịch và thăm chị gái của mình. Chuyến đi của tôi khoảng 2 tuần. Câu trả lời nếu đi công tác I'm coming to Australia for business trip. My trip will be in 10 days. Câu này có nghĩa là tôi đến Úc để công tác và chuyến đi của tôi thì khoảng 10 ngày. Tôi lưu ý là khi gặp câu hỏi này, việc nêu ra thời gian dự kiến sẽ lưu trú tại Úc sẽ rất hữu ích. Ngoài ra, quý vị có thể sẽ bị yêu cầu xuất trình giấy tờ về mục đích chuyến đi cho viên chức di trú xem. Nếu là du học sinh Úc thì chuẩn bị thư mời nhập học từ trường, thư chấp nhận điện tử ECOE. Nếu quý vị đi công tác hoặc du lịch Úc thì cầm sẵn thư mời lý do đến Úc nếu có, hoặc lịch trình tour du lịch Úc của mình. Nếu thấy nội dung này là hữu ích, kính mong quý vị chia sẻ thêm cho bạn bè và người thân của mình để lan tỏa thêm thông tin. Số 6, câu hỏi Are you planning to stay in Australia? Câu này có nghĩa là bạn có dự tính ở lại Úc chứ? Câu trả lời dành cho du học sinh sẽ như sau. I'm planning to study here until I complete my program. It will be in 3 years. Then I will go back to Vietnam. Câu này có nghĩa là tôi sẽ học ở đây đến khi hoàn thành khóa học, khoảng 3 năm và sau đó tôi sẽ về Việt Nam. Câu trả lời cho đi du lịch hay công tác. No, I'm not. When I complete my trip in 2 weeks, I will go back Vietnam. Câu này có nghĩa là không, tôi không ở lại. Tôi sẽ về Việt Nam sau khi tôi hoàn tất chuyến đi trong 2 tuần nữa. Đây là một câu hỏi quan trọng và tôi mong là quý vị không trả lời nhầm. Bởi vì viên chức di trú đặt câu hỏi này để kiểm tra xem bạn có ý định định cư tại Úc hay không. Câu số 7, câu hỏi Are you going to work while you study here? Câu này có nghĩa là bạn có dự tính làm việc khi du học ở đây chứ? Yes, I will work as my visa condition. Nếu bạn đến Úc dưới dạng visa sinh viên thì bạn sẽ được làm thêm 40 giờ trong 2 tuần và được làm thêm toàn thời gian trong các kỳ nghỉ. Câu hỏi này ít khi được hỏi cho du khách và người đi công tác. Tuy nhiên, lỡ mà quý vị bị hỏi thì hãy mạnh dạn trả lời là No, I'm not. Câu này có nghĩa là không, tôi không có làm. Câu hỏi số 8, câu hỏi Do you have anything to declare? Câu này có nghĩa là bạn có cần khai báo không? Câu trả lời sẽ là No, I don't have anything to declare. Câu này có nghĩa là không, tôi không có gì phải khai báo. Đây là một câu hỏi quan trọng tiếp theo và liên quan đến thẻ hành khách mà bạn đã điền. Trong trường hợp nếu bạn có mang một số loại hàng hóa cần khai báo thì nên đánh dấu đầy đủ vào mục này. Nếu quý vị không chắc là nên điền như thế nào thì hãy để trống và hỏi viên chức di trú
để họ hướng dẫn bạn điền vào phần hàng hóa này. Du học Hoàng Kim Phát có một video về danh mục hàng hóa được và không được mang vào Úc. Quý vị có thể tìm xem ở đường link bên dưới video này. 9. Câu hỏi: Did you pack your luggage by yourself? Câu này có nghĩa là có phải bạn tự đóng gói hành lý chứ? Câu trả lời: Yes, I do. I pack my own luggage. Câu này có nghĩa là vâng, tôi tự đóng gói hành lý của tôi. Đây là một câu hỏi quan trọng vì họ muốn chắc chắn là bạn biết bạn đang mang những hàng hóa nào. Và bạn cũng cần phải nắm rõ trong hành lý của bạn có những gì không vi phạm về quy định hàng hóa nhập cảnh Úc để tránh rắc rối tại sân bay. Tôi lưu ý là một số thực phẩm sẽ bị nghiêm cấm khi mang vào Úc. Nếu mang tiền mặt trên 10.000 đô la Úc thì phải khai báo. Khi mọi chuyện đã xong, viên chức di trú sẽ đưa lại bạn hộ chiếu và thẻ hành khách. Họ sẽ nói, Here's your passport. Câu này có nghĩa là đây là hộ chiếu của bạn. Have a nice day. Câu này có nghĩa là chúc bạn một ngày tốt lành. Sau khi hoàn tất thủ tục ở chỗ di trú, họ sẽ ghi một mã số vào thẻ hành khách của bạn. Lúc này quý vị mới được đi lấy hành lý ký gửi của mình. Khi lấy được hành lý xong, quý vị xuất trình thẻ hành lý cho viên chức hải quan, Custom Officer. Nếu như không có gì cần khai báo thì bạn được bước ra khỏi sân bay. Xin chúc mừng bạn, bạn đã được nhập cảnh và đã an toàn đến Úc. Tôi hy vọng chủ đề hôm nay sẽ giúp quý vị thông tin chuẩn bị cho việc nhập cảnh được thuận lợi. Nếu quý vị cần được cố vấn thêm về hồ sơ thị thực Úc thì có thể liên hệ với Du học Hoàng Kim Phát để được cố vấn chi tiết hơn về hồ sơ thị thực Úc của mình. Chúc quý vị có một hành trình tuyệt vời đến Úc. Du học Hoàng Kim Phát xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe chủ đề này và hẹn gặp lại trong những chủ đề tiếp theo.